rất là mềm nha các bạn. Mà chỉ còn 4 màu thôi, màu cam, màu tím, màu hồng và màu xanh lá cây. Tiếp theo là xốp. Mình còn xốp nhỏ và xốp to thôi. Đây là xốp to. Còn đây là slime nha các bạn. Đây là slime butter, rất là mềm. Còn đây là slime tuyết. Có bao nhiêu mẫu slime tuyết? Mình có 2 mẫu slime tuyết. Màu hồng nha. Mấy rất nhiều loại slime. Đây màu hồng nữa nha các bạn, rất là mềm, rất là clicky và kiểu icy á. Rồi. Tiếp theo là Shop nè. slime này các bạn. Shop, đây là slime. green tea nha các bạn, là slime trà xanh. Là slime trà xanh. Thì cái màu đó là giống matcha. Đây là slime smoothie. Là sim. Thì cái slime này là tụi mình đã trộn tất cả các loại lại. các loại slime. Còn đây là keo sữa nha các bạn, Nửa ký nha. Hồi sáng tụi mình đã dùng hết nửa ký rồi, bây giờ còn nửa ký thôi. Tụi mình cũng không mới dùng nữa nên là tụi mình sẽ bán. Còn đây là kim tuyến nè. Đây là đồ kim tuyến trang trí nha các bạn. Còn đây là cái hạt đường. Đây là châm. Còn ba loại thôi. Tiếp theo là màu thực phẩm nha các bạn. Cũng còn 3 thôi. Mình chỉ còn 3 màu thôi. Màu đỏ, màu xanh dương, màu xanh lá cây nha các bạn. Bởi vì hồi sáng nhiều Hồi sáng mình đã xài, mình đã bán rồi. Chỉ còn 3 viên kim tuyến thôi, kim tuyến bạc, kim tuyến màu vàng, kim tuyến màu xanh nha các bạn. Còn kim tuyến mình không, cái này là kim nhũ. Kim tuyến nhũ gold. Còn đây thì kim tuyến nhũ bạc nha các bạn. Sliver. Còn đây là hương chanh. Đây là hương liệu. Còn đây là kim tuyến nhũ màu gold nè, rất là đẹp. Đây là hương liệu hoa gì đó mình không biết nữa, rất là đẹp. Video của mình đến đây là hết rồi. Các bạn, nếu các bạn thích video này hãy share và subscribe trên kênh HBK Shop.